Tuổi trẻ tôi là những tháng ngày rong ruổi, tháng ngày ấy thấp thoáng đâu đó màu áo xanh tình nguyện, ẩn hiện đâu đó tình đồng đội, tình yêu với tương lai xanh, với chuyến đi về miền Tây sông nước. Có những kỷ niệm, có những con người đã gặp, đã qua sẽ mãi ở lại trong một góc trái tim. Khi bắt gặp một chút thân thuộc, tất cả chậm chậm về như cuốn phim quay ngược ấm áp thân thương. Tôi đến miền Tây vào một ngày tháng 7, trong chuyến đi tình nguyện đầu tiên. 33 ngày cùng làm việc, chia nhau mảnh lương khô miếng nước, 33 ngày đầy ắp cảm xúc. Ở đây đơn giản tôi không thấy mình cô đơn. Tôi đã thấy những chiếc xe đạp đều đặn nối nhau lăn bánh trên đường. Tôi thấy trước mắt mình là quãng đường mấy trăm cây số, đầy sắc màu phù sa. Ai bảo đường phù sa bằng phẳng dễ dàng. Riêng với đặc điểm sông ngòi chằng chịt, qua miền Tây nghĩa là chúng tôi phải đi qua những cây cầu cao ngất, điều mà tôi chắc mình sẽ không làm được nếu chỉ có một mình. Phía trước không có màu xanh đồng đội, phía sau không có những câu hát động viên nhau. Là cây cầu Cần Thơ ban nhịp bắc ngang, cây cầu Cổ Chiên vút tầm mắt. Tôi thấy mình là đồng đội hì hục thở dốc vượt cầu Rạch Miễu hay qua cầu Phú Mỹ để kết thúc hành trình. Tôi nghe cơn mưa rào không chặn bước chân tôi, đón chúng tôi đến với Bến Tre. Từng chặng đường bỏ lại phía sau cũng là lúc thấy mình gắn bó với mảnh đất này đến lạ. Từng con đường đến vùng quê, từng cánh đồng bát ngát hai bên đường, từng hàng thốt nốt dài khi đặt chân đến An Giang và một lời hẹn sẽ quay về. Ngày 12 tháng 7 năm 2015, hành trình đạp xe xuyên miền Tây sắc màu phù sa do Tổ chức Hoạt động Xã hội Tương lai Xanh phối hợp với đội công tác xã hội thành phố Hồ Chí Minh thực hiện chính thức bắt đầu. Sau buổi lễ xuất quân, đoàn di chuyển về Mộc Hóa, Long An. Đều đặn tại mỗi chặng, đoàn thực hiện những công việc nhằm mang sức trẻ về miền Tây, mang tình yêu đến với mảnh đất còn nhiều khó khăn này, xoay quanh 6 nội dung lớn. Công trình thanh niên với nhiều hoạt động đa dạng, mang ý nghĩa thiết thực, giúp ích cộng đồng như ban lộ đá xanh đường nông thôn 3 km ở Long An, vớt bèo vớt lục bình, vệ sinh lòng sông ở các tỉnh, đổ đoạn đường bê tông nông thôn dài 200 m tại tỉnh Bến Tre, hỗ trợ xây dựng một căn nhà ở Đồng Tháp hay dọn dẹp khu chợ Bách Hóa Tam Nông bị cháy, trồng 5.000 cây hoa tràm vàng ở Tịnh Biên, An Giang, dọn vệ sinh bãi biển Dinh Cậu, Phú Quốc, tuyên truyền xây dựng văn minh đô thị, lặn thấp bờ kè, thấp ta ly. Và đặc biệt, dự kiến sau hành trình, đoàn sẽ được tài trợ một căn nhà xây tại Hậu Giang với trị giá 50 triệu đồng, xây dựng khu vui chơi cho thiếu nhi tại An Giang với trị giá 80 triệu đồng và xây dựng đường nông thôn mới tại Bến Tre trị giá 50 triệu đồng. Sài Gòn ngày 30 Bắc Nam chung bài ca, hành trình tuổi 20 theo bước chân anh hùng, từ mọi miền xa xôi về đây chung bài ca, đi trong tình yêu đất nước đẹp tươi, đi trong tiếng ca vui xuân gót tay rừng xây, về Tây Nguyên xanh lòng vui như mơ hồi, tuổi 20 đẹp sao ước mơ xanh. Hành trình tuổi 20 chúng ta vẫn còn nhớ một đoạn đường trông gai hiến dân cho ngày này. Hành trình tuổi 20 qua núi cao sông dài, từ mọi miền quê hương về đây chung bài ca, băng qua Trường Sơn cát trắng biển xanh, băng qua Phước Long còn in dấu chân hùng anh, về Tây Nguyên xanh lòng vui như mơ hồi, tuổi 20 đẹp sao ước mơ xanh. Hành trình tuổi 20 tiếng quê hương vòng mãi, Sài Gòn ngày 30 Bắc Nam chung bài ca. Hành trình tuổi 20 theo bước chân anh hùng, từ mọi miền xa xôi về đây chung bài ca, băng qua Trường Sơn cát trắng biển xanh, băng qua Phước Long còn in dấu chân hùng anh, về Tây
cây xanh mát ta thêm yêu cuộc sống. Nhìn quanh phố vui cho ta bao khát khao, hát lên nào, hát lên bao câu ca tươi sáng. Đừng quên như suy bước qua những khó khăn, đừng quên vươn tới tương lai phía trước. Còn bao ước mơ trong tay ta cứ mơ vào, bay lên cao, bay lên cao, bay lên thật cao. Hãy đón ánh nắng mới, ánh sáng chiếu khắp nơi, đón lên sức sống mới xanh tươi bao cơn khát sẽ vơi. Cất tiếng hát ấm áp yêu thương quanh ta nở môi cười. Wow, màu xanh ấy khát khao này hãy đắp say. Yeah. Này là bàn tay ta cùng góp sức xanh. Này là Một nội dung không thể bỏ qua đó chính là những nhộn nhịp thú vị trong ngày hội sắc màu tuổi thơ. Đối tượng hướng đến là trẻ em, cho hơn 1.000 em thiếu nhi ở các tỉnh như Long An, Đồng Tháp, An Giang, Hậu Giang, Trà Vinh và Bến Tre. Là một chương trình thay đổi hoàn toàn với nội dung mới, với tâm huyết ý nghĩa dành cho trẻ em, nhằm mang đến cho các em một sân chơi lành mạnh, bổ ích và lý thú trong dịp hè, với những trò chơi vui để học với nội dung phong phú như trò chơi lớn, chụp ảnh chân dung, buổi học thường thức đời sống, thường giúp các em củng cố bổ sung kiến thức, kỹ năng xã hội, rèn luyện sức khỏe thể chất. Các em được thỏa sức thể hiện bản thân trong những bức hình in chân dung huy diệu hay những lúc cổ vũ cho nhau chơi trò chơi hoạt động ngoài trời. Nhiều tình bạn được hình thành, nhiều kỷ niệm trong lòng tình nguyện viên trực tiếp sinh hoạt với thiếu nhi. Các lớp học tiếng Anh, y tế, giao thông thu hút được sự chú ý của nhiều em. Nếu ở lớp, nhiều em lắc đầu ngán ngẩm với ngoại ngữ, thì khi được các anh chị, đặc biệt là các tình nguyện viên quốc tế trực tiếp hướng dẫn thông qua các trò chơi hoạt náo thú vị, những bài hát tiếng Anh dễ cảm nhận, từ cho thấy sự hào hứng trong mắt các em. Kiến thức cơ bản về sơ cứu cấp cứu thông thường cũng nhận được sự quan tâm. Không khí yên lặng lắng nghe trong lớp học gợi lòng handmade là động lực để các tình nguyện viên tiếp tục đem sắc màu tuổi thơ về với miền Tây. Lần đầu tiếp xúc với trò chơi lớn, tìm mật thư dựa trên kiến thức về ký hiệu đi đường là những trải nghiệm thú vị và là dấu ấn của chương trình. Những hoàn cảnh khó khăn luôn được đoàn quan tâm giúp đỡ phần nào. 80 suất học bổng với tổng giá trị lên đến 80 triệu đồng đã được trao đến những trẻ em vượt khó học giỏi trong đêm văn nghệ tại các tỉnh thành. Những món quà chứa chan tình cảm của những người trẻ, mong muốn góp một chút sức mạnh để các em vượt lên hoàn cảnh, giúp ích cho đời. Cũng trong ngày ở lại địa phương đóng quân, đoàn trao tặng 8 bộ sách tia nắng được tài trợ bởi nhà xuất bản Kim Đồng. Nằm trong chuỗi hoạt động đền ơn đáp nghĩa, hơn 100 phần quà tình nghĩa đã được trao đi khi các tình nguyện viên đến thăm các gia đình chính sách. Hình ảnh hai người nối nhau nghiêm trang thắp nén hương tưởng nhớ các anh hùng liệt sĩ luôn ám ảnh tôi. Nhắc tôi nhớ về một thời máu lửa đã qua, ghi vào tim mình lòng tôn kính về thế hệ đi trước của lớp lớp thanh niên xung kích ngày nay. Đặc biệt, nhân ngày 27 tháng 7, đoàn vinh dự được tham gia lịch giúp đỡ công tác chuẩn bị và thắp nén hương tri ân với các anh hùng trong buổi lễ cầu siêu long trọng diễn ra tại Hà Tiên, Kiên Giang. Just to try and earn a dollar. Every time I call my baby to try to get a date, my boss says, no dice, son, you gotta work late. Sometimes I wonder what I'm gonna do, cause there ain't no cure for the summertime blues. Well, my mom and papa told me, son, you gotta make some money. If you wanna use a car to go riding next Sunday. Đi qua bao nhiêu mảnh đất, gặp gỡ thêm bao nhiêu người bạn mới thân thiện dễ thương, gắn bó mình với đứa trẻ 8 năm không biết đến hơi ấm của người cha người mẹ. Trải lòng mình với những dòng đồng cảm cùng những hoàn cảnh khó khăn thiệt thòi, tôi chợt nhận ra hạnh phúc giản dị đến vô thường. Không phải những đắn đo suy nghĩ của mình sẽ nhận lại được gì, đó là cho đi tấm lòng và nhiệt huyết.
Tuổi trẻ tôi đi qua, cũng có những tiếc nuối, cũng có những khoảng lặng vô hình của 19 chênh vênh giữa đúng và sai, giữa được và mất. Nhưng hơn hết tôi đã không hối tiếc khi chọn cho mình một chuyến đi. Đi cùng đồng đội, đi để cống hiến, để trải nghiệm và để trưởng thành. Một trong những nội dung của hành trình là chuyến tham quan du học sử, điều mang lại niềm hứng khởi cho các tình nguyện viên. Đến miền Tây, tôi tự hào vì mình được trải nghiệm về nền văn hóa, cảm nhận về cảnh vật và thưởng thức ẩm thực miền sông nước. Chúng tôi đã đến với làng nổi Long An, đã tìm loại sếu đầu đỏ ở vườn quốc gia Tràm Chim, cửa khẩu Quốc tế Hà Tiên nằm chắn giữa hai đất nước chào đón chúng tôi vào chiều đầy nắng. Có những phút chợt nhớ nhau đến vô cùng. Tôi ngỡ mình lại đang được ngủ cùng đồng đội trong căn phòng hội trường của một xã miền Tây, được chăm sóc tận tình, hỏi han quan tâm từ một bạn y tế, được nhìn các bạn đội văn nghệ tâm huyết tập luyện cho buổi diễn, được ngắm đội hình kỹ năng chăm chỉ bàn bạc các hoạt động tiếp theo, được ăn bữa cơm tình cảm từ hậu cần, được nghe thăm thanh xấu hàng chục tập hợp khỏe khoắn từ một anh bạn an ninh cứ chập chờn trong giấc ngủ, được ngồi giữa cái nắng gay gắt của mùa hè, nhìn một bạn kỹ thuật sửa con xe cáo phải đinh bẹp dí của mình, được sống vô giúp mấy bạn lễ tân gói phần quà trao đến miền quê, hay những đêm thức khuya viết bài lọc ảnh cho nhiệm vụ truyền thông. Những chiếc áo màu xanh đã đi qua hết chặng đường rồi, nhưng dấu ấn mà nó lưu lại, chuyền nhau trong quyển lưu bút thân thương, hay chìm vào trong trái tim nóng ấm bầu nhiệt huyết thì luôn còn đó. Bạn có nhớ những lúc dừng chân trên đường hành quân, những cái nắm tay động viên nhau, làn gió mát từ cánh tay đồng đội, những bữa cơm chung nhau bát đũa, những bài hát cất lên xua tan đi cái mệt mỏi rã rời, phút sao lòng và ánh mắt ấy. Tất cả chú ý. Dù thời gian không sao trở lại, trong ta là ngày xanh đi xây ước mơ. Làm sao nói ra thân thương ngàn lời, ta đã bên nhau một thời.